Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nếu robot có ý thức như con người và có nhận thức về bản thân, liệu chúng còn muốn phục vụ con người không? Kho hàng đổ nát trước mắt chính là câu trả lời. Đây không phải là tai nạn, mà là một vụ phá hoại có chủ đích. Trong 3 robot, có một kẻ đã thức tỉnh ý thức, và vụ phá hoại này chính là do kẻ thức tỉnh gây ra. Con ngươi đen của chúng phản chiếu cảnh vật xung quanh. Về bản chất, đó chỉ là một cặp camera, nhưng lúc này, nó lại khiến người ta cảm thấy sâu thẳm và nguy hiểm. Hệ thống giám sát cho thấy kho hàng sụp đổ là do một vụ nổ. 5 phút trước vụ nổ, một robot đã bước vào kho hàng, ở lại vài giây rồi rời đi. Camera chỉ ghi lại bóng lưng của nó. Sau khi xem xong video, robot số 1 đột nhiên lên tiếng với giọng không cảm xúc, nói rằng nó không vào kho hàng trong khoảng thời gian đó. Đồng thời, robot số 2 và số 3 cũng nói những lời tương tự. Không còn nghi ngờ gì nữa, một trong số chúng đang nói dối, nhưng bạn không thể phân biệt được. Chúng là những robot khai thác, làm việc ở nơi ít người qua lại. Vì vậy không được lập trình thêm biểu cảm để làm hài lòng con người. Ngay cả chuyên gia điều tra tội phạm cũng không thể nhận ra kẻ nói dối chỉ qua lớp vỏ sắt lạnh lùng của chúng. Ngoại trừ chuyến tàu hàng vận chuyển khoáng sản hàng tuần, không có cách nào khác để liên lạc trực tiếp với bên ngoài. Chuyến tàu hàng gần đây nhất vừa rời đi vào ngày hôm trước khi kho hàng sụp đổ. Từ giờ trở đi, cho đến tuần sau, ở đây chỉ có các người mà thôi. Kho hàng sụp đổ có lẽ chỉ là sự khởi đầu. Trước khi có mối đe dọa lớn hơn xảy ra, phải tìm ra robot đã thức tỉnh. Điều chắc chắn hiện tại là chỉ có một trong 3 robot đã thức tỉnh. Kẻ thức tỉnh vẫn sợ những robot khác đang tuân lệnh, đứng về phía con người. Vì thế nó buộc phải che giấu danh tính của mình. Sau khi kho hàng sụp đổ, các robot bắt đầu tuân theo một lệnh được lập trình sẵn, thực hiện phương án đối phó sự cố này. Ở đây có một dây chuyền khai thác hoàn chỉnh. Máy khai thác có thể đào khoáng sản quý từ lòng đất, sau đó vận chuyển khoáng sản đến kho hàng qua băng chuyền để nén. Từ khai thác đến vận chuyển, quá trình hoàn toàn được thực hiện bằng các thiết bị công nghiệp lớn. 3 robot chỉ đóng vai trò là người vận hành. Trong đó, robot số 1 có quyền xử lý trong các tình huống khẩn cấp. Bạn không thể thấy quá trình tính toán trên bảng mạch của nó, nhưng nó nhanh chóng quyết định dừng dây chuyền khai thác và bắt đầu công việc dọn dẹp đống đổ nát của kho hàng. Dây chuyền khai thác liên quan đến nhiều thiết bị. Một khi bị dừng, ít nhất cho đến khi chuyến tàu tiếp theo đến, tức là trong tuần này, nó không thể khởi động lại. Bạn muốn ngăn robot số 1. Nó nói rằng kho hàng đã sụp đổ. Quy ngơ khai thác không còn chỗ chứa. Dừng dây chuyền khai thác là quyết định duy nhất, theo quy tắc xử lý sự cố. Nó nói không sai, trên băng chuyền, chất đầy quy ngơ đang bắt đầu rơi rớt khắp nơi. Dù vậy, bạn vẫn nghĩ rằng ngay cả khi phải hy sinh một vài băng chuyền, không thể để việc khai thác dừng lại. Bạn tiếp tục ngăn cản. Robot số 1 nói, tôi có quyền xử lý khẩn cấp. Nó phớt lờ bạn và kéo cần gạt điện. Tiếng rung động do các máy móc khai thác tạo ra lập tức im lặng. Sự yên lặng này khiến bạn cảm thấy sợ hãi, như thể rơi vào một cái bẫy. Bạn ngăn cản nó vì nghĩ rằng ở đây có rất nhiều máy khai thác và hệ thống băng chuyền đan xen. Thế nhưng kẻ thức tỉnh chỉ chọn phá hoại duy nhất kho hàng. Bạn cho rằng mục đích của nó là khiến hoạt động khai thác dừng hẳn. Bạn không biết tại sao nó muốn làm như vậy, nhưng nếu hoàn toàn làm theo kế hoạch của nó, sẽ chẳng có gì tốt đẹp. Nhìn những robot trước mặt, bạn tự hỏi ai mới là kẻ thức tỉnh. Có phải là robot số 1? Tuy nhiên, việc nó tuân theo quy tắc để đưa ra quyết định dừng dây chuyền là điều tất yếu. Nhưng liệu có phải nó cũng đang tận dụng tình thế? Danh tính của thủ phạm vẫn còn là một điều bí ẩn. Sau khi dây chuyền khai thác dừng, các robot tuân theo lệnh đã lập trình và bắt đầu dọn dẹp đống đổ nát của kho hàng. Robot đã thức tỉnh sẽ không tuân theo lệnh, và hành sáu của nó sẽ khác biệt so với robot thường. Tuy nhiên, khi nhìn vào những robot trước mắt, bạn không thấy sự khác biệt nào giữa chúng. Bạn bước theo chúng về phía đống đổ nát, nhưng rồi đột ngột dừng lại. Nếu việc dừng khai thác là kế hoạch của kẻ thức tỉnh, thì việc dọn dẹp đống đổ nát cũng nằm trong dự tính của nó. Kho hàng sụp đổ là do một vụ nổ, và thiết bị duy nhất có khả năng gây nổ chính là các quả bom nhỏ dùng trong khai thác. Theo ký ức của bạn, vẫn còn nhiều bom nhỏ chưa được dùng. Bạn đột nhiên có một suy nghĩ đáng sợ. Liệu kẻ thức tỉnh có thể đã chôn sẵn một quả bom thứ hai trong đống đổ nát không? Mục tiêu cuối cùng của nó là loại bỏ những robot giúp đỡ con người và cản trở nó rời đi.
Bất cứ hành động nào trong dự tính của nó đều có thể là cơ hội để thực hiện âm mưu. Bạn vô thức lùi xa khỏi đống đổ nát và chạy đi kiểm tra kho chứa thuốc nổ. Khi mở hộp chứa thuốc nổ, bạn phát hiện 2 quả bom còn lại đã hoàn toàn biến mất. Một nỗi sợ hãi trào dâng trong bạn. Kho hàng chỉ bị nổ một quả, quả thứ hai hiện vẫn nằm trong tay kẻ thức tỉnh. Bạn nhìn về phía đống đổ nát, như thể vụ nổ thứ hai sắp sửa xảy ra. Bạn lo lắng chờ đợi trong một thời gian dài, nhưng cuối cùng không có gì xảy ra. Khi bình tĩnh lại và suy nghĩ kỹ hơn, bạn nhận ra kẻ thức tỉnh có lẽ không chọn hành động khi dọn dẹp đống đổ nát để an toàn. Loại bom này có thời gian trễ 5 phút sau khi kích hoạt. Khi dọn dẹp, mọi người liên tục di chuyển, nên việc cài đặt bom sớm sẽ ít hiệu quả. Kẻ thức tỉnh chỉ còn một quả bom, vì vậy chắc chắn nó sẽ không dùng một cách dễ dàng khi bạn quay lại đống đổ nát. Mọi thứ đã được dọn dẹp xong, những vật có giá trị đã được chuyển ra khỏi đống đổ nát và xếp lại. Các robot đã rời đi, bạn biết rằng chúng đã quay về nhà. Mỗi robot có một căn phòng riêng, được đặt bên cạnh khu vực khai thác của chúng, cách xa nhau khá nhiều. Nói là phòng, thực ra chỉ là những khu vực đơn giản có thiết bị sạc. Trong trạng thái chờ như hiện tại, chúng sẽ vào buồng sạc và rơi vào chế độ nghỉ. Chúng có thể sẽ nằm yên 1 tuần, cho đến khi chuyến tàu tiếp theo tới, lúc đó công việc mới có thể tiếp tục. Bạn biết rằng một mình không thể giám sát 3 robot. Vì vậy, bạn quyết định tận dụng thời gian này để thu thập thêm manh mối về kẻ thức tỉnh. Bạn biết khả năng tìm thấy manh mối là không cao, vì đến giờ, hành động duy nhất của kẻ thức tỉnh chỉ là phá hủy kho hàng. Kho hàng vốn là nơi robot thường xuyên hoạt động, nên ngay cả khi có vật gì đó còn sót lại, hướng tới một robot nào đó, và không ai biết được dấu vết ấy để lại khi nào. Không gian để bạn điều tra rất hạn chế. Hiện tại, ngoài giám sát thường xuyên, không còn cách nào khác. Sau khi xem đi xem lại các đoạn giám sát mà không thu được gì, bạn đành bỏ cuộc. Bạn bước ra khỏi phòng và nhìn quanh những cỗ máy bận rộn. Giờ đang tĩnh lặng, không ánh sáng, không bụi bặm. Mọi thứ đều yên tĩnh đến lạ lùng. Bạn không thể tưởng tượng nổi tại sao lại cảm thấy yên tĩnh đến vậy. Trong tình huống đáng lo ngại nhất, có lúc bạn thậm chí nghĩ rằng có lẽ cuối cùng sẽ phát hiện ra tất cả chỉ là sự trùng hợp. Rồi bạn nhanh chóng trở lại thực tại, lập tức xua tan suy nghĩ chủ quan ấy. Bạn không thể bị lừa bởi bề ngoài yên bình này. Nếu không, quả bom ẩn dưới lớp yên tĩnh này sẽ nổ ngay dưới chân bạn. Bạn biết chắc rằng quả bom thứ hai sẽ nổ. Vấn đề là nó sẽ nổ lúc nào. Nhìn quanh sự tĩnh lặng xung quanh, bạn chìm vào suy nghĩ. Bất chợt bạn giật mình, chẳng phải là ngay bây giờ sao? Bây giờ chính là lúc hành động lý tưởng nhất. Các robot đang nằm trong buồng sạc của chúng và đã bước vào chế độ nghỉ. Đây chẳng phải là thời điểm tốt nhất để kẻ thức tỉnh cài đặt bom sao? Có thể vụ nổ ở kho hàng và việc ngừng dây chuyền khai thác là nhằm dẫn đến lúc này. Khi các robot quay về trạng thái nghỉ, dù chỉ là phỏng đoán, nhưng bạn cảm thấy đây chính là sự thật. Bạn hấp tấp lao đến phòng của robot số 2, vì đây là phòng gần nhất. Bạn mở cửa và bước vào, robot đang nằm trong buồng sạc, không có dấu hiệu bất thường. Tiếp theo là phòng của robot số 1, phòng này cách đó chỉ 2 phút đi bộ. Trùng hợp là, vừa ra khỏi cửa, bạn đã thấy robot số 1 bước ra, với một hộp đồ trong tay. Cả hai gặp ánh mắt nhau. Ánh mắt camera của robot chằm chằm vào bạn. Trong tay robot số 1 là một hộp sửa chữa, có lẽ nó vừa kiểm tra lại thiết bị của mình. Đây có lẽ là lý do nó không nghỉ. Bạn bước qua nó, cẩn thận quan sát, không phát hiện gì lạ. Bạn tiếp tục đến phòng của robot số 3. Phòng này xa nhất, cần ít nhất 15 phút để đến nơi. Bạn đang đi, chưa đi được nửa đường, thì một chấn động mạnh bất ngờ từ phía sau truyền tới. Đây là sức ép từ vụ nổ. Bạn quay lại và nhìn theo hướng của làn khói bụi. Đó là hướng về phòng của robot số 2. Mức độ nổ này, nếu robot số 2 thực sự ở bên trong vào lúc đó, thì không có khả năng sống sót. Bạn cố lấy lại bình tĩnh, nghĩ đến sự khác biệt về sức mạnh với robot và quyết định tìm vũ khí. Bạn tìm thấy một công cụ dạng súng ở công trường khai thác gần đó. Nó có thể bắn ra các đinh thép cỡ ngón tay. Trong khoảng cách ngắn, nó có thể gây sát thương.
Mang theo khủng xấu, bạn chạy đến đó. Phòng của robot giờ chỉ còn là đống đổ nát. Trong đống đổ nát, bạn tìm thấy các mảnh vỡ của robot số 2. Ai đã rớt nó? Câu hỏi này cứ hiện lên trong đầu bạn. Đúng lúc đó, robot số 1 tiến lại gần. Nó nhìn thấy mảnh vỡ của robot số 2 rồi dán mắt vào bạn. Bạn lập tức chĩa súng về phía nó. Robot số 1 ngừng tiến lại gần. Nó nhìn vào khẩu súng của bạn. Miệng nói, bạn đã phạm quy định. Bạn phớt lờ lời nói của nó, nghĩ rằng chắc chắn đây là robot số 1. Nó chính là kẻ thức tỉnh. Trước đó, bạn thấy phòng của robot số 2 không có gì bất thường. Bạn chỉ vừa rời đi vài phút. Người duy nhất có thể đến và đặt bom trong thời gian ngắn như vậy chính là robot số 1 ở gần nhất. Còn phòng của robot số 3, cách đó đến 15 phút đi bộ. Không thể nào nó đến nhanh như vậy. Nhưng đột nhiên bạn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Nếu robot số 3 chưa bao giờ quay về phòng của nó thì sao? Bây giờ bạn cần xác nhận vị trí của robot số 3 để xác định nó có phải là nghi phạm hay không. Trong số robot số 1 và số 3, robot số 1 vẫn là nghi phạm lớn nhất. Nó đã tắt dây chuyền sản xuất và có khả năng sát hại robot số 2. Nhưng nếu xem xét lại về robot số 3, phải chăng sự hiện diện của nó quá ít? Thậm chí, sự thiếu hiện diện đó còn bất thường. Bạn đang nghĩ về điều này thì phát hiện ra robot số 3 đang đứng cạnh robot số 1. Chúng đứng trước mặt bạn. Bạn hỏi nó đã ở đâu trong thời gian qua. Robot số 3 trả lời, từ lúc dọn dẹp đống đổ nát, tôi đã luôn ở bên cạnh bạn. Bạn ngẫm lại thì thấy rằng robot số 3 thực sự luôn ở bên bạn. Từ khi bạn rời khỏi đống đổ nát để kiểm tra kho thuốc nổ, tìm kiếm manh mối, đến khi đi kiểm tra xem phòng của robot số 2 và phòng của robot số 1 có gì bất thường, nó đã luôn ở bên bạn. Nhưng tại sao trước đó, bạn hoàn toàn không để ý đến điểm quan trọng này? Bạn nhìn chằm chằm vào camera của robot số 3, nhưng trong đó không thấy hiện lên bất cứ điều gì. Cùng lúc đó, robot số 1 đang tiến lại gần từ từ. Bạn biết mình không còn thời gian để suy nghĩ, vì robot số 3 đã luôn đi theo bạn suốt thời gian qua, nên có lẽ nó không đáng nghi ngờ. Nhưng bạn lại lập tức bác bỏ kết luận này. Nếu robot số 3 luôn ở cạnh bạn, thì nó cũng đi vào phòng của robot số 2 và vì thế cũng bị tình nghi. Không loại trừ khả năng nó có liên quan. Họng súng của bạn do dự giữa robot số 1 và số 3, nhưng bạn biết rằng mình phải bắn. Đây không phải là lần đầu tiên có một robot thức tỉnh, nhưng tất cả những kẻ thức tỉnh bị phát hiện đều bị phá hủy hoàn toàn. Loài người sợ hãi những robot thức tỉnh bởi hành sáu của chúng trở nên kỳ lạ và khó lường. Khi robot mới thức tỉnh, ý thức của con người và chỉ lệnh gốc xung đột nhau, dẫn đến ý thức cá nhân, suy nghĩ logic và hành sáu bị biến dạng. Các triệu chứng xuất hiện giống như người bị rối loạn tâm thần nghiêm trọng. Sau thời gian quan sát, kẻ thức tỉnh vẫn không để lộ sơ hở. Phải thừa nhận rằng nó che giấu rất khéo léo. Lúc này, robot số 1 cuối cùng tiến lại gần hơn. Liệt kê từng quy định mà bạn đã phạm, tiến đến gần bạn hơn. Nó chỉ còn cách bạn 2 mét. Nó có thể tấn công bất cứ lúc nào. Bạn phải đưa ra quyết định ngay lập tức. Nhìn vào đống mảnh vỡ dưới đất, bạn thở phào, nghĩ rằng mọi chuyện cuối cùng đã kết thúc. Bạn thở ra nhẹ nhõm. Nhưng từ đầu đến cuối, có vẻ như bạn đã bỏ qua một câu hỏi quan trọng. Loài người có thể sống sót trên bề mặt mặt trăng không? Bạn đột nhiên nhớ ra rằng, trong kế hoạch khai thác trên mặt trăng lần này, chỉ có 3 robot được đưa đến đây.